Đó, rồi cái con IC đang chạm nè, nó giảm bôi nè, nó là nó khô nó bốc khói liền ha, nó lẹ quá, sợ không biết cả nhà có thấy rõ không. Bây giờ em sẽ tiến hành em cấp nguồn. Đây máy của em hiện tại ăn dòng là 0.16. Cái này là đa số là chạm 3V 5V sẽ xem nè. Đó, cái men có nào nóng không? Đó. Nếu cái máy anh Pro thì mấy anh có cái cam mà soi nhiệt, thì mấy anh soi nhiệt vô là thấy. Đó, đối với mình thì chưa cần, bởi vậy phỏng tay hoài cả nhà ơi. Hi, hello, xin chào cả nhà đã đến với kênh Trọng Nhân Fit. Rồi hiện tại mình đang sửa cái máy này, mình thấy cái bình nó cũng hay nên mình tiến hành mình quay lại cho cả nhà xem. Thời gian hiện tại bây giờ là 23 giờ 46 phút. Đây là laptop MSI GV62, cái máy mình đã tháo xong rồi. Đây cái mainboard của em nó đây. Cái main này hiện tại là mình mới tháo ra, trạng là nhận của khách là không kích nguồn. Giờ mình đã mới vừa cấp nguồn vô mình kiểm tra. Mình thấy cái ban này cũng hay nên mình tiến hành mình quay lại liền. Mời cả nhà cùng mình sửa cái máy này nha. Đó, xem coi mình sửa cái máy này có được hay không nha cả nhà. Rồi, bây giờ bắt đầu. Let's go. Vô. Bây giờ em sẽ tiến hành em cấp nguồn. Đây máy của em hiện tại ăn dòng là 0.16. Cái này là đa số là chạm 3V 5V sẽ xem nè. Đó, cái men có nào nóng không? Đó. Nếu cái máy anh Pro thì mấy anh có cái cam mà soi nhiệt, thì mấy anh soi nhiệt vô là thấy. Đó, đối với mình thì chưa cần, bởi vậy phỏng tay hoài cả nhà ơi. Rồi, đây là em IC 3V 5V của mainboard này đây. Giờ mình sẽ đụng nhẹ vô. Nó cảm giác là rất nóng nha cả nhà, ấm ấm rồi đó. Đó giờ mình chứng thực thì cảm giác tay của mình thì cả nhà không thấy được. Rồi bây giờ mình sẽ bôi một miếng vô nè. Đó, ví dụ cái con IC này không có chạm phải không. Đó, giờ mình sẽ quét lên IC này. Nó thì cái độ bốc hơi nó rất là thấp phải không, nó vẫn còn hơi nước phải không. Đó, cái này là acetone, nước vệ sinh mẹ mạch nha cả nhà. Đó, rồi cái con IC đang chạm nè, nó giảm bôi nè, nó là nó khô nó bốc khói liền ha, nó lẹ quá, sợ không biết cả nhà có thấy rõ không. Con không chạm nè, nó rất là lâu khô. Rồi hiện tại là đang chạm 3V 5V này. Rồi giờ mình sẽ rút nguồn ra. Chạm 3V 5V thì thông thường nếu không có chipset này á thì nó sẽ thẳng CO. Chạm 3V 5V nó nguy hiểm lắm nha cả nhà. Giờ mình coi coi nó chạm cái kiểu nào, coi có CO hay không. Còn tình trạng thứ hai là thông thường hay gặp những cái dòng máy mà đồ họa, hoặc là máy gaming đồ đó, nó sử dụng chipset rồi nè. Đó, hay chipset này giống cả nhà ơi. Hay có mấy clip em đã quay cho cả nhà xem rồi. Đó, dòng này làm thay chip cũng rất là nhiều, mà con chip này là thay không dưới 2 triệu nha, tùy theo cái mã số của cái con chip nha, mỗi con chip đều có mã số hết, tùy theo cái thế hệ máy nha, trong nói vài dòng nữa. Bây giờ em sẽ bắt đầu kiểm tra nha cả nhà. Đó, đây là hai cuộn dây của 3V 5V sử dụng được đồng hồ kim. Đó, em bật về thang X1 nha. Giờ em sẽ so mạch nè, rồi chở gần năm, rồi chở nè gần năm, 40. Đó, rất là thấp luôn. Rồi vậy là hai cuộn dây 3V 5V này đi vô CU và chipset là chưa thấy nha cả nhà. Rồi em đo cái đường sau của 3V 5V luôn, không thấy chạm. Rồi không thấy chạm. Tuột đây, tuột đây. Đó, vậy là có chỗ nào đã bị gỉ nè cả nhà. Đảo que lại thì cấp cái nguồn là 3V nè, trái cho cái đèn luôn nè, lấy cái từ cái nguồn của cái pin của đồng hồ em. Đó, này có dấu hiệu gỉ nha cả nhà. Nó kim nó tuột không thấy cả nhà. Đó, tuột ha. Gỉ gỉ rồi. Rồi đây qua phần IC. Giờ em sẽ kiểm tra. Đây đường nguồn 3V của IC nè, đây hỗ trợ thấp nè, 2 ôm nè, 2 nè, đó bằng nhau luôn rồi nè. Rồi khả năng là chạm cái đường này tại con tụ này, đo là nó chạm nha cả nhà. Đó, đã quay lại. Đó. Rồi, một là do chạm tụ này, hai là chạm IC, ba là chạm cái đường nguồn cấp sau của từ con tụ này. Bây giờ em sẽ tiến hành em cách ly cái con tụ này ra trước nha. Sẽ bôi một lớp mở hàng lên. Bây giờ em sẽ khò cái con tụ này ra nha cả nhà. Rồi, tôi lấy con tụ ra nha. Bây giờ em sẽ tiến hành em đo cái con tụ em mới lấy ra đây. Ừ, tụ này không chạm nha cả nhà. Rồi bây giờ em sẽ đo lại trong mạch xem như thế nào nha. Đó, vẫn y như cũ nha cả nhà. Nếu tụ này không chạm, em sẽ tiến hành em khò em trả lại như cũ nha. Sẽ tiến hành em bóc con IC ra luôn. Xem để coi IC này có chạm hay không. Ừ. Bây giờ em sẽ tiến hành em đo lại nha cả nhà. Coi con chạm không? Còn nha cả nhà.
Ừ. Giờ em sẽ đảo que lại. Rồi, còn chạm luôn cả nhà ơi. Đây, cho cả nhà xem. Đó, vẫn y như cũ, tháo IC vẫn y như cũ. Đó, vậy khả năng con IC này không liên quan. Rồi, chỉ còn là khả năng là vô chipset hoặc con IO thôi. Đó, giờ em sẽ đo trên lưng chipset coi có bị không. Rồi, hiện tại là chipset chưa thấy chạm nha cả nhà. Rồi, em sẽ đo nguồn của chipset và nguồn RAM thử xem như thế nào nha. Ừ, tốt, chưa chạm. Tốt, chưa chạm. Tốt, chưa chạm. Rồi, nguồn card màn hình. Rồi, chưa chạm. Rồi, nguồn CPU nha. Rồi, không chạm nha cả nhà. Rồi, vậy là còn cái anh IO này. Ừ, giờ còn anh IO này. Bây giờ mình sẽ đo mang tụ nguồn của IO xem như thế nào. Thấy thấy rồi đó, y chang. Bây giờ em sẽ bóc tách con IO này ra nha cả nhà. Vậy nếu con IC này không chạm thì em sẽ tiến hành em đóng con IC lại nhé cả nhà. Đối với IC là tuyệt đối mà phải đóng và không được hở chân nha cả nhà. Đó, giờ mình xem con đã thẳng hàng hết chưa. Đó, tất cả chân IC đã thẳng hàng. Đã thẳng hàng rồi, giờ mình sẽ tiến hành mình bôi mỡ hàng vào. Sau đó mình sẽ vuốt cái chân lại nha. Đó, IC là không cho được hở chân. Sau khi mình vuốt cái chân chì này xong, giờ mình sẽ tiến hành mình vệ sinh lại nha. Đó, mình vệ sinh để mình sạch sẽ để mình kiểm tra coi chân coi đã sát xuống chưa. Đó, còn để mỡ dơ gì đâu có thấy được. Chân phải xuống sát hết nha cả nhà. Bây giờ em sẽ cấp nguồn 19 vào trong đây ha. Đó, ok. Đó, ăn dòng 0.01 nha cả nhà. Đó, nguồn em đang chỉnh là 18.6V ha. Không lẽ con IO này chạm cả nhà. Đó, ngon ngon. Bây giờ em sẽ đo nguồn nha. Rồi, mát. Nguồn đo coi, có nguồn không? Ok, có 3V cả nhà. Ở chỗ này là nguồn 19V nguồn vô nè. Đây nguồn 5V có nè. Ok ok nha cả nhà. Rồi, bây giờ em sẽ tiến hành đo cái cuộn này. Em tháo IO ra rồi không biết có ra von hay không. Đó, có khả năng là không có IO là không ra nguồn. Đây con IO là KB 9028Q. Nó dòng con IO này nó có cái chương trình gom BIOS ở trong đây. Sẽ tiến hành thay con IO nhé cả nhà. Tiến hành em kiểm tra coi con IO này em có sẵn hàng hay không. Em nhớ mày mại là cái con này em có đặt hàng mới đó. Này ENE, hãng ENE 9028. Hên quá cả nhà ơi, được một con, còn một con duy nhất luôn. Con này là 9028 nha cả nhà. Thấy không cả nhà, con này là 9028 đúng luôn rồi nè. Đó, đem lục thử coi. Coi còn sẵn bao nhiêu con. Đó, ngày cái thực không biết làm bao nhiêu chứ quay qua lại thấy cũng toàn là đặt IC cho cả nhà ơi. Đây, con này con gì đây? Rồi, hên quá, còn con nữa cả nhà ơi. Đây, em nói đây. Hên quá, giờ mình tổng cộng là mình có hai con rồi. Con IO này muốn thay thế thì bắt buộc mình phải nạp chương trình vào cho nó nha cả nhà. Đó, bây giờ em sẽ tiến hành em nạp chương trình vào. Muốn nạp BIOS cho IO này thì có hai cách. Một là mình nạp trực tiếp qua cổng cáp bàn phím với điều kiện là mainboard này phải có nguồn. Hai là mình sẽ nạp trên cái đế gời. Muốn an toàn mình sẽ nạp trên đế gời, mình sẽ bôi cái lớp mỡ vào cái đế gời này. Mình sẽ tiến hành mình để con IO này vào đúng vị trí nha. Bây giờ em sẽ tiến hành em khò cho nó dính lại nha. Xong nha cả nhà, có miễn sao mà không chạm chân là được. Sau khi mình đi qua 9981 trang mình đã tìm được BIOS rồi. Giờ mình sẽ tiến hành nạp BIOS vào con IO này. Đây, mình sẽ để vào đế chép máy mình nha. Rồi sau đó mình sẽ kết nối cái máy chép gom này vào cái máy tính. Mình sẽ cấp nguồn 3V vào. Phải cấp nguồn cho cái nuôi con IO này nó hoạt động. Rồi em sẽ tiến hành em cấp 3V vào.
Ok. Sau đó em sẽ tiến hành em mở phần mềm lên. Em sẽ cho dò tự động nha. Rồi, đã nhận được cái IO nha cả nhà. Nó tự động thì nó nhận là 9010. Đó. Thì nguyên giải là 9010, 9012, 9016, 9018, 9022, 9028. Đó, em là em cuối cùng. Rồi, mình chọn là 9028. Ok. Rồi, chẳng biết con BIOS mới này nó có file hay không thì mình cứ chọn xóa luôn. Rồi, sau khi xóa thành công rồi, bây giờ em sẽ chọn file, open. Rồi, em vào cái mục của BIOS em mới download em lưu về. Rồi, đây file BIOS đây, EC đây. Đó. Rồi, em chọn bắt đầu. Right. Đây, quá trình chép chip đang diễn ra. Đó. Rồi, vậy quá trình ghi đã hoàn thành nhé cả nhà. Đó, giờ em kỹ em sẽ đọc lại. Em chọn read. Nó sẽ tự động nó hỏi em lưu hay không. Em không có lưu. Đây, em qua phần này. Đây, tất cả là dữ liệu của con BIOS này đây. Rồi, xong nhé cả nhà. Sau khi nạp BIOS cho ngay này xong, đó, bây giờ em sẽ rút nguồn ra. Em lấy BIOS ra. Tiến hành em khòn lấy cái con IO này ra nhé. Đứt thêm vài chân nhé cả nhà. Đó, cái mạch này nó dở lắm. Xài nhiều là hư rồi phải thay hoài à. Em xài đế này là mấy năm nay rồi. Mà cũng tốn hết cũng mấy biết nhiêu cái là xài nó rụng chân từ những cái chân phụ á. Những chân không quan trọng nó sẽ rụng, còn những cái chân chính nó sẽ còn nè. Nào mà tới chân chính nó rụng luôn là em vứt em thay cái bo khác. Rồi, vấn đề để sang bên. Giờ vào nhân vật chính của mình thôi. Đây, IO đây. Rồi em coi vị trí chân nha cả nhà. Đó, vị trí chân là chân số 1 ngay tại vị trí này. Đối với con IO. Đó, vị trí chân số 1 là tại đây. Em sẽ bôi một lớp mỡ lên. Em cho con IO vào đúng vị trí nha. Khò luôn. Ngon lành nhé cả nhà. Ừ, chân đều hết nè. Thì em sẽ bôi thêm một lớp mỡ. Rồi em sẽ dùng cái mũi hàn này em vuốt lại chân nha cả nhà. Hoàn chỉnh nhé cả nhà. Sáng đẹp nhé. Bây giờ em sẽ tiến hành em vệ sinh. Mình đã vệ sinh sạch sẽ nha cả nhà. Đó, bây giờ mình sẽ cùng kiểm tra lại. Xem cái chân này có bị dính chân nào không. Tất cả đều ok nhé cả nhà. Bây giờ em sẽ đo lại cái đường nguồn này như thế nào nha cả nhà. Đó, em đo cái tụ này thử như thế nào. Đó. Rồi. Đó, tốt nha cả nhà. Đó, nội trở thấp rồi. Đó, ngon lành chưa? Ok chưa cả nhà? Vị trí trích nguồn là nằm trên bo này. Giờ em sẽ tiến hành em gắn lại cái bo này thử nha cả nhà. Cap power. Rồi, đúng vị trí xét mới được nha cả nhà. Xong. Rồi, bây giờ em sẽ tiến hành em cấp nguồn. Đó, kích nguồn. Ok, máy ăn dòng nha cả nhà. Ok, lắm, lắm. Rồi, bây giờ em sẽ rút nguồn lại thôi. Đây, sáng đèn nha cả nhà. Đó, kích nguồn được rồi. Bây giờ em sẽ tiến hành em gắn cái tản nhiệt vào để em thử nha cả nhà. Đó, em sợ thiếu keo. Đó, em sẽ tiến hành em thêm một miếng keo vô nha. Đó, keo cả nhà sẽ sử dụng là lượng vừa đủ thôi. Dư thừa quá cũng không tốt nha cả nhà. Em gắn cái tản nhiệt vào nha. Bật ốc lại thôi. Rồi, cái này em sẽ bắt tạm để thử nha cả nhà. Bây giờ em sẽ tiến hành em gắn RAM của khách vào nè. Rồi, sẽ biết main hoạt động hay không. Em sẽ tiến hành em gắn cái bàn phím USB của em vào nha. Cấp nguồn 19 vào. Rồi, chỉ còn là chích nguồn. Kích nguồn. Sáng đèn nha cả nhà. Sáng ok nha. Hồi học và chờ đợi. Ok nha cả nhà. Đây, ngâm lóc. Nhấn sáng, nhấn tắt. Rồi, vậy là main hoạt động nha cả nhà. Rồi, bây giờ em sẽ tiến hành rút nguồn. Bây giờ em sẽ tiến hành gáp lại hoàn chỉnh nha cả nhà.
Đó, ban đầu có đây có miếng keo bảo vệ nè, đó, bảo vệ chống nước nè. Đây ngay con chuột đây nè. Cả nhà nhắn nhiều khi tay mình dính uống nước nó dính nước rồi nó dơ, nhắn chuột nó hay bị lòn vô con chuột đây nè. Đó, nên người ta làm bảo vệ nè. Cái này khả năng là có thể là bị vô nước nè, nó chạm IO này, hoặc là bị sốc nguồn không uổng công, là em thấy cái bên bệnh hay là em sẽ quay liền. Mà cũng may nhờ cả nhà yêu thương nên em sửa được cái màn này. Mình hình như mình thấy cả nhà chưa like cho mình nha, nhớ like và đăng ký kênh cho mình nha cả nhà. Rồi cái dòng này thì bàn phím với con chuột nó nằm phía dưới, đó mình sẽ gắn bàn phím và cáp led. Này là cáp led của bàn phím chứ không phải là con chuột. Rồi bây giờ em sẽ tiến hành, em tháo cái quạt tản nhiệt ra nha cả nhà. Giờ em sẽ tháo cái tản nhiệt ra. Ok, ok, cho cái men vào đúng vị trí cài, ngay đúng vị trí chân lỗ hốc hết nha cả nhà. Rồi đây dây nguồn sẽ lòn lại vào đúng vị trí luôn. Đây là bo kích nguồn, sẽ gắn cáp vào luôn nha. Cáp chuột nè, đúng vị trí rồi phá ngàm lại. Rồi mình sẽ tiến hành mình bắt những con ốc men vào nha. Đây là cục pin CMOS, sẽ tiến hành mình gắn lại cục pin CMOS luôn nha cả nhà. Và đây là cái lo, đó nãy em gỡ ra nó bị xúc nè, giờ em sẽ gắn lại cái lo. Rồi vị trí lo nằm chỗ nào? Nằm chỗ này. Cái cọng dây này nó lòn với cục pin CMOS. Xong. Đó, cọng dây cái cọng dây lo này nó ban đầu là như vậy nè cả nhà, gắn dắt lo luôn. Đó, cho cụm màn hình vào đúng vị trí nha. Hạ cặp bản lề này xuống. Đó, cái bản lề này đang bị gãy sẵn này, cũng hồi hộp lắm cả nhà. Cái hạ cặp bắt bản lề bên đây xuống luôn. Đi gắn dây cáp màn hình nha. Em sẽ gắn cái quạt tản nhiệt vào. Rồi xong em bắt ốc nha cả nhà. Rồi sau khi ốc xí xong thì mình gắn cái jack fan vào nè. Vào jack, vào jack. Rồi giờ em sẽ lòn dây nha. Đó, dây cáp anten wifi cho vào chip đi. Rồi em sẽ gắn dây vào. Rồi tiếp tục dây cáp màn hình đây. Rồi để thiệt sát nha cả nhà. Rồi em phá ngàm lại. Ok, ok. Lo xe mê gáp quá rồi em quên dặn ốc của cái bát bản lề luôn. Rồi tiến hành em sẽ dặn ốc lại nha cả nhà. Đó em điều chỉnh cho đúng vị trí. Cái máy của khách có ổ cứng, mình sẽ lắp lại ổ cứng cho khách nha cả nhà. Mình lắp cục pin của khách và gắn vô cái mặt đề luôn. Thì mình ưu tiên cái cổng nè, cái cổng audio này vào trước nè. Đó cho nó vào đúng vị trí trước đi. Đó. Rồi mình ấn vô. Đó chỗ này màn hình nó bể nè, nguy hiểm quá không dám bóp nha cả nhà. Rồi còn cái thanh trên đây nữa. Vậy là xong, đã kết thúc video. Rồi chân thành cảm ơn cả nhà đã xem nhé. Chúc cả nhà ngủ ngon. Bye bye.